Rồi, ok và hai, hello mọi người ha. Chào mọi người đã quay trở lại với clip tiếp theo của kênh tôi. Chúc mọi người có một ngày mới vui vẻ khi xem được clip này ha. Tới hay thì đừng quên là để cho tôi một like và đăng ký kênh. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hiện tại thì mình đang có mặt ở con hạt server 1274. Đây là thời tiết của ngày hôm nay ha. 10 giờ 10 cho đến 12 giờ 10 sẽ có thời tiết bão cát. Anh em mà đang có nhu cầu bắt con gas về chơi thì anh em tranh thủ ha. Rồi, server N thì tôi không biết. Đây, 550 quả bokeh này. Cái phần mà rút quẻ may mắn này là dành cho mấy ông chơi server mới rất là ngon luôn. Anh em nông dân rất là khỏe luôn ấy. Mấy ông vào, mấy ông kiếm một ngoạt, mấy ông roi bét xong, mấy ông roi luôn cả cái đấy luôn mấy ông à. Mấy ông có thể kiếm là tầm, mấy ông có thể kiếm là mấy cái hạt nào đỏ đỏ. Anh em ra được tầm 110 phiếu gộp là anh em gọi là leo bét là nhà rồi. Nay thì chắc là đổi khung, đây đổi khung mà đổi hấp 3 rồi, bạn quay hấp 3 đúng không? Bạn quay nạp kim cương rồi móc nạp thì hình như là rương thần thú rồi. 10 rương thần thú. Nói chung là mở mấy cái này cũng khoai lắm không à. Ham gì ông top 1 server 127 1230 tôi chứ. Ông nạp 3 hôm để ông mở 30 rương toàn ra mấy con gì phải không à. Rồi thì tích tài nguyên hôm qua giờ tôi không mở, nay mở cho ông xem rút kinh nghiệm của ngày hôm trước. Sáng vào không có cái gì để mở xem hết, nhìn clip rất là nhàn. Nay quyết định là để lại hôm nay mới mở này. Top của mình thì nó cũng tàn tầm top 15 16 vậy thôi, nó cũng nằm tầm trung thôi mấy ông à. Top 15 16 nhưng mà cái top PK mình thì mình rớt tận top gần 3x, top 28. Anh em cứ kiểu mà mình đứng top sâu quá hay sao ấy, anh em bu lại đánh tôi suốt biết rồi thì cái top cái phần mà tích liên của tôi nó lên gần liên 20 hai mấy rồi mấy ông à. Hôm qua thì liên 28. Này để coi tí nữa tôi mở cho anh em xem cái phần mà điểm master hay xem như nào phải không à. Đây, tài nguyên ngạc tôi thì cũng vậy thôi, cũng không có gì hơn phải không. Bánh mì thì hình như hôm bữa tôi tích cũng gần 30 mấy cái thì tôi quyết định là tôi sẽ tiêu vào trong cái phần mà x2 thẻ gộp để tôi gộp cho con ô tôi lên được 23 24 gì đấy. Nói chung là cố gắng nâng dòm cho ô thôi. Thầy để hôm nay đi quét cái sao ước này xem thử nó ra viên đá nào dùng được hay không không mà. Thề từ ngày đầu tới bây giờ tôi vẫn chưa ra được một viên đá nào chơi được luôn á. Toàn ra mấy cái gì đâu không phải không. Đây, có cờ tím này. Rồi này là gì? Ui sao ước cam. Đó là sao ước hệ bay. Sorry anh em, sao ước hệ bay nha. Rồi ngon rồi mình thay vào cái này luôn. Cái này hiện tại mình đang dùng là khi HP dưới 30% thì nó sẽ tăng tỷ lệ bạo kích thôi. Còn ở trên này là bạo kích thì nó hồi 10% máu. Mình sẽ thay cái này ha, bởi vì cái này màu xanh với cả là cái hệ bay này thấy cảm giác nó xịn hơn phải không ạ. Rồi sử dụng cái này cũng tăng hơn lực chiến. Thời điểm hiện tại chưa cần cái đấy đâu, từ từ đi. Rồi ok, còn gì làm được cho mấy ông xem không nhờ. Đúng rồi, đại hội liên minh đúng không. Hội liên minh thì tí tôi mở cho anh em xem. Thời tiết thì nay tôi chưa coi được, quên nãy có show rồi ha. Này tôi chơi hiện tại đang chơi hai hạt chính 1218 và 1230. Ủa đâu 1218 và 1274 mà toàn hạt VIP 1 VIP 2 thôi. Rồi mình mua chưa đủ điểm. Nãy tôi vô tôi tính ao cái ông này rồi nhưng mà ổng ao lẹ hơn tôi chứ mấy không à. Tôi ao được trận đầu nữa, còn hai trận sau là ổng ao nhanh hơn tôi nữa. Vừa vào nên phải không, vừa vào là ao ngay luôn. Rồi ok, mình đủ 300 400 điểm ha, để mình mua một đĩa mà ra mở cho anh em xem thử nay cái vận may của mình nó như thế nào ha. Rồi một đĩa này, mong là ra một cái gì đó nó chơi được ha. Mở. Ui Battle Wheel phải không à, 50% nộ ha. Hạt tôi đỏ nha, đúng không, đỏ cái lĩnh vực này cực kỳ. Hôm trước thì mở ra 10 nộ này, rồi 50% nộ là hôm nay. Battle Wheel đi giảm 12% sát thương nhật lý này, rồi dưới 50% máu thì nó lại hồi 35% về cái khiên cái hồn hòa thuẫn ấy, rồi cái Genesis. Ui, nhiều thực sự mới mà. Hôm qua thì tôi mở một cái anti băng. Ôi chắc là cái này cái phần mở đĩa này là hôm nào cũng phải quay clip cho anh em xem nha, cho đã mắt, chứ mấy hôm tôi mở tôi toàn chụp hình lại được thôi chứ không có ảnh toàn có ảnh thôi chứ không có clip mấy không ạ. Chắc mốt là hôm nào tôi cũng mở cho anh em xem một đĩa nha. Ui đỉnh đó nha. Bây giờ mà ra thêm cái Dream nữa thì ô tôi đeo better là nhà đúng không ạ, đỉnh lắm luôn ấy. Rồi thì ok, gần cuối clip rồi thì xin phép anh em cho mình BR tí. Hiện tại mình đang có nhận thu hoạch bên Zalo là Facebook, anh em mà đang có nhu cầu này mình có thể liên hệ với đường link phía dưới ha. Hiện tại đang cần ạc lắm mấy không à, dạo này thiếu thốn ạc quá. Zalo thì mình chắc là mình rep nhanh hơn Facebook ấy. Anh em nào mà ấy thì anh em nhắn tin bên Zalo ha. Anh em nhắn tin bên Facebook nó không có hiện thông báo, tôi cay Facebook lắm mấy không à. Rồi ok, bye bye mọi người ha.
Tem này chắc BK rồi mình để cho nó ghép nhạc thôi chứ quýnh lâu lắm mấy ông mà. Anh em có thể thấy gai cao không? Nó chón liên tục, không đánh được. Vừa tê vừa hạ speed, nói chung là không có thân đánh luôn ấy. Rồi ok, bye bye mọi người ha. Chết được con hô rồi này.